Mèo con ở dơ. Một buổi chiều nắng vàng rực rỡ, những tia nắng ấm áp chiếu xuống khu vườn xanh mướt có một chú mèo tên là Tít đang vui vẻ lăn tròn trên bãi cỏ. Cậu ta là một chú mèo lém lỉnh nhưng rất lười biếng trong việc vệ sinh cá nhân. Mỗi ngày, sau khi thức dậy, Tít chỉ vươn vai một cái rồi chạy ra sân chơi ngay mà chẳng thèm chải chuốt hay rửa mặt. Hôm nay cũng vậy, cậu ta hí hửng đuổi theo một chú bươm bướm bay lượn trong nắng. Chạy một lúc, Tít nhảy phóc vào một đống lá khô xào xạc, làm bụi bay tứ tung. Nhưng cậu chẳng quan tâm, còn thích thú lăn lộn thêm vài vòng. Tít cười khoái chí. Thích quá. Bỗng nhiên, một cơn gió lớn thổi qua, mang theo một chiếc lá vàng lơ lửng giữa không trung. Mắt Tít sáng lên, cậu vồ lấy chiếc lá, nhưng bịch, cậu trượt chân ngã ngay vào một vũng nước bùn to tướng. Tít giật mình, nhưng lại cười phá lên. Mất quá. Cậu ta chẳng hề quan tâm đến bộ lông của mình giờ đã ướt nhẹp, lấm lem bùn đất. Cậu đứng dậy, rũ người rồi tiếp tục chạy nhảy, chui qua bụi cây, nhịp đất, leo lên cây, rồi lại lăn thêm vài vòng trên mặt đất đầy bụi. Không lâu sau, cậu nhìn lại bộ dạng của mình. Hai bàn tay đen xì, lông thì bết dính đầy đất, khuôn mặt lem luốc chẳng khác gì một con mèo hoang. Nhưng Tít vẫn không bận tâm. Lúc này, chó Đốm, người bạn thân của cậu, chạy đến, vừa nhìn thấy Tít đã bịt mũi kêu lên. Trời ơi, Tít, cậu bận quá. Tít phẩy tay, cười. Ôi dào, bận một chút có sao đâu. Chơi thế này mới vui chứ. Chó Đốm cảm thán. Nhưng người cậu bận lắm rồi đấy. Như vậy là dễ bị bệnh lắm. Tít cười to. Tớ khỏe mắt thế này, có bệnh gì đâu. Nói xong, cậu vênh mặt, nghênh ngang bước vào nhà, bỏ mặc chó Đốm đang lắc đầu ngán ngẩm. Vừa vào đến bếp, Tít nhìn thấy trên bàn có một chiếc bánh kem dâu tây thơm phức mà bác mèo mướp vừa làm xong. Mắt cậu sáng rực lên, chẳng nghĩ ngợi gì, cậu nhón tay chộp lấy chiếc bánh và cắn ngay một miếng thật to. Bác mèo mướp vừa đi từ trong bếp ra, nhìn thấy cảnh tượng ấy thì tròn mắt ngạc nhiên. Tít, cháu đã rửa tay chưa đấy? Tít nhai bánh ngon lành, lắc đầu quẩy quậy. Bác ơi, có gì đâu mà lo, cháu vẫn khỏe mạnh mà. Bác mèo mướp thở dài, biết cậu bướng bỉnh, bác không nói thêm gì. Tít tiếp tục ăn hết chiếc bánh bằng đôi bàn tay lấm lem bùn đất, mà không biết rằng rắc rối lớn đang chờ đợi cậu phía trước. Đêm hôm đó, bầu trời yên tĩnh, ánh trăng vàng chiếu rọi xuống ngôi nhà nhỏ của Tít. Trong khi mọi người đã chìm vào giấc ngủ, thì trong phòng của Tít có một cuộc chiến âm thầm đang diễn ra. Tít trằn trọc trên giường, cảm thấy bụng đau quặn lại. Tít rên rỉ, ôm bụng lăn lộn. Ôi chao, bụng mình đau quá. Cậu cố nhắm mắt ngủ tiếp, nhưng cơn đau không buông tha. Mồ hôi bắt đầu túa ra trên trán, Tít càng lúc càng khó chịu. Tít mếu máo. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Cuối cùng, cậu không chịu nổi nữa, vội chạy ào ra khỏi phòng, tìm đến bác mèo mướp. Tít giọng run run. Bác ơi, bụng cháu đau lắm. Bác mèo mướp giật mình tỉnh giấc, thấy Tít ôm bụng nhăn nhó, liền vội vàng đỡ cậu ngồi xuống ghế. Bình tĩnh nói. Cháu có nhớ nay cháu đã ăn gì không? Tít cắn môi suy nghĩ, rồi chợt tái mặt khi nhớ lại. Tít thủ thỉ. Cháu ăn bánh mà chưa rửa tay. Bác mèo mướp gật đầu, nhẹ nhàng vỗ về cậu. Đúng rồi, cháu à. Khi cháu chơi ngoài sân, tay cháu đã dính rất nhiều vi khuẩn mà mắt thường không nhìn thấy được. Nếu không rửa tay mà cầm thức ăn, vi khuẩn sẽ theo đó vào bụng cháu và làm cháu bị đau. Tít hốt hoảng, không ngờ chỉ vì không rửa tay mà cậu lại bị đau bụng thế này. Cháu không biết là vi khuẩn lại nguy hiểm đến vậy. Bác mèo mướp mỉm cười hiền từ, lấy thuốc và một cốc nước ấm cho Tít. Cháu uống thuốc và nghỉ ngơi đi, mai sẽ khỏe lại thôi. Nhưng nhớ rằng, từ bây giờ, trước khi ăn, nhất định phải rửa tay sạch sẽ nhé. Tít gật đầu lia lịa, trong lòng đầy hối hận. Cậu ôm bụng, nằm xuống giường, thầm hứa với bản thân rằng sẽ không bao giờ quên rửa tay nữa. Sáng hôm sau, những tia nắng dịu nhẹ len qua khung cửa sổ, chiếu xuống chiếc giường nhỏ của Tít. Cậu chớp mắt tỉnh dậy, cảm thấy bụng đã bớt đau, nhưng vẫn còn hơi ê ẩm. Nhớ lại chuyện tối qua, cậu ngồi bật dậy, nhìn xuống đôi tay của mình, rồi chạy vội vào nhà tắm. Tít tự nhủ. Mình phải rửa tay ngay, không để vi trùng làm mình đau bụng nữa. Cậu bật vòi nước, lấy xà phòng xoa kỹ từng kẽ tay, tạo ra những đám bọt trắng xóa. Tít kỳ cọ thật lâu, đảm bảo rằng không còn chút bụi bẩn nào bám trên móng vuốt. Lúc này, chó Đốm ghé qua chơi, vừa nhìn thấy Tít đang rửa tay thì há hốc mồm ngạc nhiên. Tít, cậu chịu rửa tay rồi sao? Tít quay lại, cười ngượng ngùng. Hôm qua tớ bị đau bụng vì không rửa tay trước khi ăn. Hóa ra vi khuẩn nguy hiểm thật đấy. Chó Đốm gật đầu. Đúng rồi, rửa tay giúp chúng ta tránh xa bệnh tật. Mà tớ nói thật nhé, không chỉ rửa tay đâu, cậu còn phải tắm rửa mỗi ngày nữa đấy. Tít tròn mắt ngạc nhiên.
Sao lại cần tắm nước? Cho đống cười tủm tỉm. Cậu thử nghĩ xem, nếu tay cậu có vi khuẩn, thì trên người cậu còn nhiều vi khuẩn hơn nữa. Tích ngẫm nghĩ một lúc, rồi cười lớn. Vậy thì từ nay tớ sẽ vừa rửa tay, vừa tắm luôn. Như vậy sẽ luôn sạch sẽ và khỏe mạnh. Nói rồi, cậu chạy ngay vào phòng tắm, lấy vòi sen xối nước lên người, làm nước bắn tung tóe khắp nơi. Bác mèo mốt đi ngang qua, thấy cảnh tượng đó thì bật cười hiền hậu. Giỏi lắm, Tít, cháu đã biết giữ vệ sinh rồi đấy. Từ đó, Tích không còn lười tắm rửa hay rửa tay nữa. Ngày nào cậu cũng sạch sẽ thơm tho, khỏe mạnh và vui vẻ hơn. Qua câu chuyện của Tít, chúng ta hiểu rằng việc giữ vệ sinh cá nhân vô cùng quan trọng. Vi khuẩn và bụi bẩn bám trên tay có thể gây ra nhiều bệnh nguy hiểm, nhất là đau bụng và tiêu chảy. Chỉ với một thói quen đơn giản như rửa tay bằng xà phòng, chúng ta có thể bảo vệ sức khỏe của chính mình và những người xung quanh. Không chỉ rửa tay, mà việc tắm rửa, giữ cơ thể sạch sẽ cũng giúp chúng ta luôn khỏe mạnh, tránh xa vi khuẩn có hại. Hãy học tập mèo lười và trở thành mèo sạch sẽ ngay từ hôm nay nhé. Bạn đã bao giờ gặp tình huống giống Tít chưa? Đừng quên rửa tay sạch sẽ trước khi ăn để bảo vệ sức khỏe nhé. Hãy bình luận chia sẻ suy nghĩ của bạn về câu chuyện này và chia sẻ để nhắc nhở bạn bè cùng giữ gìn vệ sinh cá nhân. Và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện thú vị và bổ ích tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.